Khi bạn dùng lực mạnh bóp hai ngón tay như vậy, lực khoảng 1 Newton. Trong một nguyên tử hydro, lực Coulomb giữa hạt nhân và electron chỉ vào khoảng 0,00000082 Newton. Lực này rất nhỏ, có nghĩa là chỉ cần bạn tác dụng lên chúng một lực lớn hơn con số đó một chút thì có thể phá hủy nguyên tử hydro. Vậy trong thực tế, nếu bạn dùng hai ngón tay bóp mạnh, có phải có vài nguyên tử bị bẻ vụn không? Hoặc khi bạn dùng một con dao sắc thái rau, có phải bạn vô tình cắt đứt một vài nguyên tử hay không? Nếu bạn đang ngồi trên ghế, về xúc giác hay thị giác thì mông và ghế tiếp xúc với nhau, nhưng ở mức nguyên tử thì không phải vậy. Giữa chúng có những khe hở nguyên tử cực kỳ nhỏ, nói đúng ra bạn đang lơ lửng trên không. Mông và ghế đều được cấu tạo từ nguyên tử, mỗi nguyên tử gồm hạt nhân và các electron chuyển động trên các quỹ đạo. Khi hai nguyên tử lại gần nhau và không phản ứng hóa học, chúng khó chạm tới nhau vì electron mang cùng điện tích sẽ đẩy nhau theo nguyên lý rất kỳ diệu gọi là lực đẩy Coulomb. Bạn không thể ép nguyên tử xẹp lại cho gần nhau hơn. Khi bạn cắt rau, bạn dễ dàng dùng dao cắt thức ăn nhưng thực tế lưỡi dao không chạm trực tiếp các nguyên tử mà dùng lực điện từ của electron để đẩy các nguyên tử trong thực phẩm tách ra. Có người hỏi nếu hai ngón tay của tôi rất cứng, không bị biến dạng khi bị ép thì có thể bẻ nát nguyên tử được không? Vật thể không biến dạng được gọi là rắn tuyệt đối. Nếu tồn tại như vậy thì giữa các hạt cấu thành nó phải có lực tương tác vô hạn để giữ chúng cố định, và các hạt đó sẽ hút nhau rồi sụp lại, thể tích giảm dần cho tới khi tạo thành một thứ giống hố đen, nhưng giả thuyết đó với công nghệ hiện nay là không thực tế. Vậy làm sao mới phá vỡ một nguyên tử? Chuối chứa nhiều nguyên tố kali, cứ khoảng 8.000 nguyên tử kali thì có một nguyên tử là đồng vị phóng xạ. Nếu bạn ăn ngay 600 quả chuối, lượng phóng xạ bạn nhận vào tương đương một lần chụp X-quang. Một số đồng vị phóng xạ nặng hơn có thể phát neutron. Bạn có thể dùng những neutron này để đập vào hạt nhân các nguyên tử khác, đạt được mục đích phá hủy nguyên tử. Về mặt lý thuyết, các nguyên tử có hạt nhân lớn hơn hạt nhân của uranium có thể trải qua phân hạch hạt nhân, nhưng phương pháp này không an toàn. Bởi nếu gây ra phản ứng dây chuyền mất kiểm soát thì bị nổ như bom nguyên tử rất nguy hiểm và đồng thời còn vi phạm pháp luật. Năm 2011 có một người đàn ông Thụy Điển đã bị bắt vì dùng chất phóng xạ trong bếp để tách nguyên tử. Ngoài ra còn có một cách tương đối đơn giản và an toàn hơn. Chúng ta biết rằng phản ứng nhiệt hạch xảy ra ở nhiệt độ cực cao chủ yếu để tăng tốc chuyển động của các hạt, khiến chúng có đủ năng lượng va chạm lẫn nhau. Nếu hai bàn tay của bạn có thể vỗ vào nhau gần bằng tốc độ ánh sáng, thì phần hạt nhân của một số nguyên tử trên tay bạn dưới tác động va chạm sẽ biến đổi thành nguyên tố mới, giải phóng nhiều năng lượng và neutron. Vỗ tay như vậy rõ ràng không vi phạm quy định của cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế, nên bạn có thể tự thử.